Thử tưởng tượng xem, nếu bạn và thằng cốt bạn bị kẹt trong hang ngầm dưới độ sâu cả trăm mét, căng cực hơn là dưỡng khí lúc này chỉ còn đủ cho đúng một người sống sót thoát ra ngoài, bạn sẽ chọn cách nào? Quẳng tù tì để giành giật sự sống, hay nắm tay nhau cùng chờ tử thần gọi tên? Nhưng câu chuyện có thật sau đây sẽ khiến bạn nổi da gà. Cả hai người họ đều đã sống sót thoát khỏi cửa tử. Rốt cuộc họ đã đưa ra quyết định chấn động gì, để rồi cuối cùng tạo nên màn sinh tồn không tưởng dài 60 tiếng đồng hồ. Và đây chính là vụ án kỳ bí mà hôm nay chúng ta sẽ giải mã. Sinh tồn bứt phá cực hạn tại hang động tử thần Sapphire. Hang động ngầm Sapphire luôn được xếp vào top những hệ thống thủy động nguy hiểm nhất hành tinh. Nơi đây giống như một mê cung ngập ngụa nước biển, với những lối đi chật hẹp, ngoằn ngoèo đến rợn người. Tổng chiều dài đã được thám hiểm lên tới hơn 3 km. Bên trong hang động bủa vây bởi vô số ngã rẽ và những khe hẹp nghẹt thở. Nhưng cạm bẫy thực sự đoạt mạng người lại nằm ở lớp bùn mịn như bột dưới đáy hang. Chỉ cần lỡ quẹt nhẹ một cái là nước đục ngầu, tầm nhìn lập tức tụt về con số 0. Đáng sợ hơn nữa là nước trong hang tĩnh lặng như tờ. Lớp bùn lơ lửng đó sẽ chẳng thể tự tan đi, chúng cứ lờ đờ trôi dạt trong nước suốt nhiều giờ liền, thậm chí là lơ lửng cả ngày trời. Chính vì mức độ hardcore như vậy, chỉ những thợ lặn hang động bậc thầy mới có đủ gan dạ để bén mảng tới đây. Ngày 15 tháng 4 năm 2017, có hai cao thủ như thế đã chuẩn bị sẵn sàng để tiến vào hang động tử thần này. Lão tướng Cisco Garcia, 54 tuổi, sở hữu 24 năm ròng rã chinh phục các hang ngầm. Ông đích thị là một huyền thoại sống trong giới thợ lặn. Còn thanh niên William Mascaro, dù chưa tới tuổi 40 nhưng cũng đã dắt túi tới 20 năm kinh nghiệm lặn biển. Hai người họ là cặp bài trùng đã sát cánh nhiều năm. Lần này họ lặn xuống không phải để tìm cảm giác mạnh, mà là để thực hiện một công việc cực kỳ nghiêm túc: vẽ lại bản đồ hang động cho thật chuẩn xác. Sáng hôm đó, hai anh em bắt đầu hạ thủy, cứ men theo sợi dây cứu sinh mà luồn lách qua các khe hẹp. Chẳng mấy chốc đã thuận lợi đến được khu vực làm việc. Ông chú Cisco phụ trách đo đạc số liệu, còn cậu em William ở cạnh soi đèn, tiến độ vô cùng suôn sẻ. Ngay lúc hai người chuẩn bị chốt sổ để quay về thì biến cố ập tới. William vô tình quạt chân vịt sượt qua lớp bùn dưới đáy. Dù chỉ là một cú va chạm nhẹ hèo nhưng bùm, một đám mây bùn đặc quánh lập tức nổ tung. Cảm giác lúc đó hệt như có ai hất cả xô mực thẳng vào mặt bạn vậy. Theo phản xạ, William quờ quạng tìm sợi dây dẫn đường, nhưng trong cơn hoảng loạn, không những chật hụt, cậu thanh niên còn vô tình kéo đứt luôn sợi dây khỏi vách đá. Dây đứt rồi, giữa tình thế mù mịt không thấy đường, lại mất luôn cả dây cứu sinh, cơ hội tìm được lối ra gần như bằng không. Chí mạng hơn cả, lượng dưỡng khí còn lại của mỗi người căng lắm cũng chỉ trụ được thêm 40 phút, trong khi bơi tới cửa hang cũng phải mất cả tiếng đồng hồ. Nếu hai người cứ cố chấp bơi cùng nhau thì 100% là nắm tay nhau đăng xuất khỏi trái đất, lạc tay lái trong cơn hoảng loạn. Họ đi chệch luôn ngã rẽ lúc vào. Đúng vào giây phút sinh tử, họ quẹo trúng một khe nứt hướng lên trên. Cisco lách người chui vào thì phát hiện bên trong là một túi khí tự nhiên. Túi khí là gì cơ? Hiểu đơn giản đó là những khoảng trống trong hang ngầm chưa bị nước lấp đầy. Lượng không khí này có từ thuở hồng hoang khi hang mới hình thành. Do cấu trúc địa tầng ở vài khu vực khá đặc biệt, nước không thể tràn vào hết nên đã nhốt lại một phần không khí ở bên trong. Bạn cứ hình dung nó giống như một cái nồi úp ngược dưới nước vậy. Dưới mặt đáy là nước, còn trên nóc là không khí. Nhưng trốn ở đây mãi cũng không phải là cái xác lâu dài. Cisco và William chớp nhoáng bàn bạc và quyết định chơi một ván cược tất tay. Lão tướng quyết định nhường sạch lượng dưỡng khí ít ỏi cho William, để cậu em một thân một mình lao ra ngoài tìm người tới cứu. Lý do là vì William nhỏ con hơn, ngốn ít oxy, lại còn trẻ khỏe, thể lực sung mãn. Còn Cisco sẽ nằm lại đây neo hy vọng chờ đợi cứu hộ. Giờ phút này, ông chú Cisco đặt trọn sinh mạng mình vào tay cậu em William. William gạt nước mắt xuất phát. Liệu thanh niên này có tìm được lối ra không? Cho dù cậu ta có thoát được đi nữa, thì đến lúc đội cứu hộ quay lại được cái túi khí này, liệu Cisco có còn thoi thóp tới lúc đó không? Chính bản thân họ cũng chẳng dám chắc. Cisco cô độc bám trụ lại trong khoang khí lạnh lẽo, dựa vào ý chí thép của một lão làng. Ông gồng mình chống chọi với cái lạnh thấu xương và bóng tối đặc quánh. Nhưng điều chí mạng nhất, nồng độ CO2 ở đây cao ngất ngưỡng, lên tới 5%. Nên nhớ nhé, không khí chúng ta hít thở hàng ngày, nồng độ CO2 chỉ dao động từ 0,4% đến 0,5% mà thôi. Chỉ cần vượt qua ngưỡng này, phổi sẽ cực kỳ chật vật để đào thải độc tố. Điều này đồng nghĩa với việc phổi của ông phải cày cuốc với công suất gấp trăm lần mới gánh nổi lượng độc tố đó. Hít khí này lâu sẽ dẫn đến ngộ độc CO2, gây ra các triệu chứng như say sẩm mặt mày, hôn mê sâu, nặng hơn là ngừng thở, thậm chí là đột tử tại chỗ. Ám ảnh hơn là theo từng nhịp thở thoi thóp của Cisco, lượng oxy trong hang cứ vơi dần, còn nồng độ CO2 thì không ngừng tăng phi mã. Cisco cố gắng trấn tĩnh tinh thần, tìm mọi cách để ép nhịp thở chậm lại, ít tốn oxy nhất. Chẳng bao lâu sau, ông bắt đầu bị ảo giác thao túng, nghe loáng thoáng có tiếng động bên ngoài. Dù thừa biết đó chỉ là ảo giác, nhưng ông vẫn giỏng tay lên hóng. Thi thoảng lại nghe tiếng máy khoan ầm ầm dội từ trên đầu xuống, nhưng rồi lại tắt lịm, để rồi sau đó là một sự im ắng đến rợn người. Cõi lòng ông lúc này thật sự rơi xuống tận đáy tuyệt vọng. Ông đinh ninh rằng William chắc đã bỏ mạng dọc đường rồi, sẽ chẳng có phép màu nào đến cứu mình đâu. Ông lặng lẽ rút con dao lặng ra,
muốn tự tay kết liễu để giải thoát sự đày đọa này, nhưng ngay khoảnh khắc nhớ về vợ con ở nhà, ông lại không nỡ, đành buông dao xuống. Thực ra, ở bên ngoài, William chỉ mất chưa đầy 1 tiếng đồng hồ bơi đua với tử thần đã tìm được đường máu thoát ra cửa hang. Vừa trồi lên mặt nước, cậu lập tức gọi điện báo nguy. Tuy nhiên, công tác cứu hộ trên bờ lại gặp vô vàn trắc trở. Đội cứu hộ đầu tiên vừa lặn xuống thì phát hiện nắp bùn dưới hang vẫn chưa hề lắng xuống. Tầm nhìn tối om như hũ nút, đành ngậm ngùi quay xe về tay không. Sau đó, họ phải điều động hãng máy khoan giếng tới, nhưng nền đá ở Sapit lại cứng như kim cương. Nếu cố đắm ăn xôi khoan bạo lực, nguy cơ sập khoan khí là cực cao. Tiếng khoan mà Sisko nghe thấy lúc trước chính là từ lúc này mà ra đó. Ngày 17 tháng 4, bước sang ngày thứ 3, Sisko bị kẹt lại. Người bạn tốt Bernard của ông lại tiếp tục hạ thủy. Lần này, anh thở phào khi thấy nước trong hang đã trong vắt trở lại. Đá bùn quái ép lơ lửng suốt 3 ngày trời cuối cùng cũng chịu đắng ngoan ngoãn dưới đáy. Sau 2 tiếng đồng hồ ngụp lặn, anh đã tìm thấy cuộn dây dẫn đường mà Sisko đánh dấu lại trước đó. Cứ thế lần theo, Bernard lọt được vào túi khí và tìm thấy Sisko. Gương mặt ông nhợt nhạt như xác sống, ý thức đã bắt đầu mơ hồ, nhưng ơn trời, ông vẫn còn thở. Tuy nhiên, cơ thể Sisko lúc này đã suy kiệt tột độ, lấy đâu ra sức mà bơi ra ngoài nữa. Nhờ kinh nghiệm đầy mình, Bernard không mạo hiểm lôi ông ra ngay, mà cẩn thận để lại bình dưỡng khí dự phòng cùng một ít nhu yếu phẩm giúp ông hồi lại chút thanh máu đã. Xong xuôi, Bernard một mình bơi ngược lên mặt nước, hô hào thêm anh em, chuẩn bị cho một đợt giải cứu quy mô và chắc cú hơn. Ngay sau đó, đội cứu hộ hùng hậu cứ nương theo sợi dây mà Bernard chăn sẵn đã tiếp cận được vị trí cái túi khí. Lúc này, sinh vật của Sisko cũng đã hồi lại đôi chút. Nhưng cẩn tắc vô áy náy, cả đoàn vẫn dìu ông ra với tốc độ chậm rãi nhất có thể. Trải qua 2 tiếng đồng hồ dài, đằng đẵng như cả thế kỷ, họ cuối cùng cũng nhìn thấy ánh sáng le lói từ cửa hang. 11 giờ 30 phút, đêm ngày 17 tháng 4 năm 2017, lão tướng Sisko chính thức được kéo lên bờ. Ông đã phải nhốt mình trong cái hốc tối tăm đó, tròn trĩnh 60 tiếng đồng hồ ròng rã. Sisko lập tức được chuyển thẳng tới bệnh viện cấp cứu. Câu đầu tiên ông cất lời lúc tỉnh lại là: "Thằng William nó còn sống không?" Khi biết cậu em chí cốt vẫn bình an vô sự, lão tướng giọt vắng giọt dài rơi nước mắt. Điểm chạm cảm xúc nhất của câu chuyện này không nằm ở việc sinh tồn thoát khỏi chết, mà là ở ngay khoảnh khắc tối tăm nhất của sự tuyệt vọng. Có người dám lấy mạng sống của mình làm đàn đạp cho người khác, có người lại liều chết để không phụ lòng tin của người ở lại. Cái câu người bạn tin tưởng sẽ không bao giờ phản bội bạn, Sisko đã dùng chính mạng mình để đánh cược, và William cũng lấy tính mạng để chứng minh điều đó là thật.